Mr. Nehru Hoang to this August gathering. I have already told that this is a very informal meeting. We are just meeting the members of our committee, and this is a heart-to-heart interaction. You don't need to be formal. Just be relaxed. We will just exchange our words of our heart. Cái buổi ngày hôm nay là một cái buổi gặp gỡ một cách không chính thức, và chúng tôi mong muốn được trao đổi từ trái tim tới trái tim một cách rất là gần gũi và thân mật. And in fact, this is the result of our mentor and president, Mr. Gitesh Sharma. He spent 50 years of his life, the youth period and most part of his life to develop this bilateral relationship. Cái cơ sở này cùng với những cái hình ảnh ở trên tường mà các anh chị nhìn thấy thì chủ yếu là do công đóng góp và dẫn dắt của ông Gitesh Sharma, là bức ảnh phía sau đây ạ. Mr. Gitesh Sharma in the photo. Các bức ảnh của Gitesh Sharma thì ở trên tường ạ. Gitesh Sharma thì cũng đã gặp ở Thủ tướng lần thứ 2007 và cũng đã đến thăm Việt Nam nữa ạ. Ở phía dưới này thì các anh chị có thể nhìn thấy là Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã tiếp thụ ở Gitesh Sharma nhất là trong cái đợt vụ sang để nhận cái huân chương hữu nghị. Mr. Gitesh Sharma had a chance to see Ho Chi Minh in a crowd, and this organization, Indo-Vietnam Solidarity Committee, was formed during the Liberation War of Vietnam by Shanti Moy Roy and Bhupesh Gupta. And of course, Gitesh Sharma. Later on, Mr. Gitesh Sharma took the leadership and became the president. Ủy ban đoàn kết Ấn Việt này thì được hình thành trong cái giai đoạn chiến tranh chống Mỹ của Việt Nam, trong khi mà ở cái phong trào phản chiến dâng cao ở Kolkata thì Gitesh Sharma thì không phải là người thành lập, không phải là sáng lập riêng của tổ chức, nhưng mà cụ đã tham gia hoạt động một cách rất tích cực, và sau đấy thì trong rất nhiều năm cụ là chủ tịch của Ủy ban đoàn kết Ấn Việt. He first went to Vietnam in 1982, and after his return he said that I saw Vietnamese people, they are too laborious, they love their freedom, their nation, and they are going to be developed very soon. And it in fact is working. I have seen Vietnam. I was there for 2 years teaching in Diplomatic Academy of Vietnam. I have seen how friendly, how laborious Vietnamese people are. So we are seeing that yes, it was true that Vietnam overcome all those bombings, all those hardships very soon. Năm 1992 thì cụ Gitesh Sharma có đến thăm Việt Nam, và khi trở về cụ đã chia sẻ với các thành viên rằng là cụ thấy rằng con người Việt Nam rất là thân thiện, cởi mở, và cái tình yêu mà dành cho nhân dân Việt Nam là một điều đúng đắn, và Việt Nam sẽ sớm phát triển và trở thành sẽ sớm có những cái sự phát triển, và cái điều đấy thì đã thực sự là chứng thực theo thời gian. Và bản thân cô tổng thư ký điều phối ở đây thì cũng đã dành 2 năm ở Việt Nam để dạy tại Học viện Ngoại giao, và cũng đã được chứng kiến những điều đấy và khẳng định rằng đúng các sự phát triển của Việt Nam rất nhanh chóng. In recent times, India and Vietnam have developed a lot of business transactions, and during the deadly Delta variant of COVID-19, we supported each other, we expressed our solidarity, and right now also we have a direct flight from Calcutta to Ho Chi Minh and Hanoi, and I hope that Calcutta would be play a great role in this business transaction, having the facility of a direct flight, and also it's very close to Bodh Gaya, center of attraction for many Vietnamese. Thời gian gần đây thì mối quan hệ kinh doanh, kinh tế giữa hai bên đều đã phát triển, và ngay cả trong giai đoạn đại dịch xảy ra thì cái mối quan hệ đoàn kết hữu nghị của hai bên lại càng được chứng tỏ mạnh mẽ hơn, bởi vì hai bên đã giúp nhau trong những cái thời điểm rất là khó khăn. Trong khi mà Ấn Độ gặp cái biến chủng lần 1, cái làn sóng Covid lần 1, thì Việt Nam cũng đã có những cái sự hỗ trợ và ủng hộ rất là mạnh mẽ, nhất là các đoàn hội của Việt Nam bao gồm cả hội Phật giáo thì đều đã có những cái hoạt động rất là tích cực và chủ động, thậm chí còn là đi trước cả chính phủ. Và sau đấy thì khi mà Việt Nam gặp khó khăn trong cái đợt dịch thì chính phủ Ấn Độ cũng đã có rất nhiều những cái biện pháp hỗ trợ ủng hộ khác nhau thông qua việc cung cấp hỗ trợ đưa tàu để mang oxy lỏng đến Việt Nam. So with this, I would like to request the Vice President of our organization, Mr. Khanh Hoa, to present board and welcome address. Ở Kolkata thì cũng đã có cái đường bay thẳng đến với Việt Nam, và đấy là một phát triển rất là đáng quan trọng, và hội đoàn kết hữu nghị, Ủy ban đoàn kết hữu nghị rất mong Kolkata sẽ trở thành một cái địa phương dẫn đầu trong cái việc thúc đẩy quan hệ hai nước, và cũng mong rằng là với cái sẽ có thể đóng góp được trong cái việc thiết lập đường bay thẳng trong thời gian sắp tới. Và
cô cũng chia sẻ thêm rằng là Kolkata thì cũng là một cái điểm rất là gần với cả Bodh Gaya, là một cái trung tâm Phật giáo và tín ngưỡng mà người Việt Nam rất là quan tâm và mong muốn được tham quan, nên đây sẽ là những cái điều kiện thuận lợi để phát triển. Và bây giờ thì tôi xin nhường lời lại cho ngài Phó Chủ tịch để có lời phát biểu chào mừng. Your Excellency, Mr. Hoang, Mr. Gautam Dey, former Regional Director, ICCR. Thưa ông Lê Hữu Hoàng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa và ông Gautam Dey, Former Regional Director of ICCR. Friends from Vietnam, friends from ICC, and friends. Những người bạn Ấn Độ và những người bạn Việt Nam. It's my proud privilege to welcome you here, Your Excellency, in this office. Đây là niềm vinh hạnh của tôi được đón tiếp ngài cùng với toàn thể đoàn tại văn phòng của chúng tôi. This office is blessed to have many Vietnamese ambassadors, besides even the Prime Minister who visited Calcutta in 2007. Văn phòng nhỏ bé này thì đã có niềm vinh hạnh được đón tiếp ngài Thủ tướng Chính phủ của Việt Nam vào năm 2007 cũng như rất nhiều đại sứ Việt Nam tại Ấn Độ. In the 70s of the last century, we had started this organization due to an urge from within ourselves to have relations with Vietnam, because we were highly impressed by the fighting spirit and the indomitable spirit of the Vietnamese people in achieving their independence. Trong những năm 70 thì tổ chức này đã được thành lập và nó xuất phát từ những cái ấn tượng tốt đẹp của nhân dân Kolkata đối với cái quá trình phong trào giải phóng dân tộc của nhân dân Việt Nam. Let's go a little back. On 2nd September 1945, Vietnam achieved independence. Chúng ta hãy trở lại ngược dòng thời gian một chút. Vào ngày 2 tháng 9 năm 1945 thì Việt Nam đã công bố độc lập. And President Ho Chi Minh declared independence, and at the same time, in a radio broadcast, he appealed to the student and youth fraternity of the Asian region to support the Vietnamese cause, because at that time the French colonialists had started their attack on Vietnam. Chủ tịch Hồ Chí Minh sau khi đọc bản tuyên ngôn độc lập xong thì trên đài phát thanh cũng đã kêu gọi thanh niên ở các nước Đông Nam Á đứng lên ủng hộ cái phong trào giành độc lập, bởi vì tại thời điểm đấy thì Pháp đã tấn công Việt Nam. So in response to Uncle Ho's call, the student fraternity of Calcutta, they organized a Vietnam Day on 19th January of 1947. Và để hưởng ứng cái lời kêu gọi của Chủ tịch Hồ Chí Minh thì Hội sinh viên Kolkata vào ngày 19 tháng 1 năm 1947 đã tổ chức cái ngày Việt Nam tại Kolkata. On 21st January 1947, the student fraternity under the leadership of SFI, they organized a huge rally in support of Vietnamese cause. Và ngay sau đấy, chỉ có 2 ngày sau đấy là ngày 21 tháng 1 năm 1947 thì sinh viên Kolkata đã xuống đường biểu tình ủng hộ Việt Nam. The local police, they wanted to disperse the rally, and so they resorted to repressive means. They fired tear gas shells and lathi charge and even firing. Và cảnh sát tại thời điểm đấy thì đã rất mong muốn giải tán các cuộc biểu tình này. Họ đã áp dụng các cái biện pháp đàn áp, bao gồm có cả sử dụng bom cay cũng như là các cầu lửa. In the police firing, 2 of the students, they died, and another one received bullet injury on his leg. Và cảnh sát thì cũng đã nổ súng và đã có thương vong xảy ra, đã có 2 sinh viên thiệt mạng và 1 sinh viên thì trúng đạn. In 1958, when President Ho Chi Minh had visited Calcutta on his official visit, a huge civic reception was accorded to him, where he had the occasion to meet that injured youth
youth member, an injured student, and he hugged him and kissed him, and he said that what you did was exemplary. Năm 1958 thì Chủ tịch Hồ Chí Minh đã có chuyến thăm chính thức tới Ấn Độ và lần tới gặp bác Kolkata này nữa. Và tại đây thì Chủ tịch đã gặp những cái thanh niên tham gia vào phong trào phản chiến, và khi mà ôm hôn những cái thanh niên này để bày tỏ lòng cảm ơn thì Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng đã chia sẻ rằng đây chính là ví dụ điển hình của những gì mà Việt Nam cần. So when such is the involvement of these local people, such is the involvement of Bengal, or rather Kolkata, with the Vietnamese fighting spirit. Và cái tình cảm của người dân Kolkata ở thời điểm đấy rất là lớn, và đối với chính phủ Việt Nam thì cái cuộc đón tiếp Chủ tịch Hồ Chí Minh trong năm 1958 cũng là một trong những cái lễ đón vô cùng trọng thể và rất là ấn tượng. In fact, people of Kolkata identified themselves In fact, people of Kolkata were so involved with Vietnam that they coined spontaneously a slogan, Amar Naam Vietnam, Tumhar Naam Vietnam, Sabar Naam Vietnam, your name Vietnam, my name Vietnam, our all name Vietnam. So this was the involvement of the people of Calcutta and Bengal with the fighting spirit of Vietnam. Trong cái tinh thần phản chiến đấy, người dân Kolkata thì đã tham gia một cách vô cùng tích cực, và họ cũng đã dấy lên một cái khẩu hiệu rất hay, đó là tên bạn, tên tôi, tên chúng ta, Việt Nam. There is another interesting episode. In the year 1970, people of Kolkata took out a huge procession in support of Vietnamese struggle to demonstrate against the consulate, American consulate here in Calcutta, that is situated in Harrington Street. Và những năm 1970 thì cũng đã có một cái câu chuyện tiếp theo khi mà Việt Nam bước vào cái giai đoạn kháng chiến chống Mỹ, thì như em đã chia sẻ phía trước thì người dân đã có những cuộc biểu tình phản đối ở trước tổng lãnh sự quán Mỹ tại Kolkata. The people were so emotionally charged that they spontaneously rechristened the street as Ho Chi Minh Sarani in 1970 without any previous arrangement. Và trên thực tế thì là cái việc đổi tên của đường thì không phải là bắt nguồn từ chính phủ, mà là do chính những cái sự ủng hộ của người dân. Người dân đã chủ động thay tên gọi Harrington của con đường mà nơi đặt tổng lãnh sự quán Mỹ trước đấy trở thành tên đường Hồ Chí Minh. Later, after so many years, the street was officially renamed as Ho Chi Minh Sarani by the Kolkata Municipal Corporation. Và dù tên gọi chính thức lúc ban đầu là do người dân tự động thay đổi, nhưng sau 2 năm liên tục ủng hộ và liên tục kiên trì với việc đổi tên này thì chính quyền đã phải công nhận. Ho Chi Minh himself had a great love for Calcutta. He visited Calcutta 3 times. All his 2 visits are on the official record, while his 3rd visit is not on the official record because he was in a disguise. In the year 1911, President Ho Chi Minh, in seeking support of the world fraternity, he had visited various countries, and the first country he had visited then was Calcutta, and at that time he was in the guise of a cook on a ship. Chủ tịch Hồ Chí Minh thì đã đến thăm Kolkata 3 lần, trong đó thì có 2 lần thì được công nhận là những cái lần thăm chính thức, còn 1 lần thì không được công nhận. Thì cái lần đầu tiên mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đến thăm Kolkata là vào năm 1911 khi mà bác rời bến Nhà Rồng lên tàu đi Pháp. Thì trên thực tế cái con tàu đấy đã đến điểm đến đầu tiên của con tàu sau khi rời bến Nhà Rồng chính là Kolkata. People of Kolkata were so impressed by the humility and the simplicity of Ho Chi Minh. Ho Chi Minh during those days used to wear used tire sandals. So people of Calcutta also used to wear tire sandals, used tire sandals during those days.
and they expressed their love for Ho Chi Minh when he visited in 1950. Năm 1958 khi mà Chủ tịch Hồ Chí Minh thăm chính thức Kolkata thì bác với cái sự nhân văn và cái sự đơn sơ giản dị của mình đã hoàn toàn gây ấn tượng và chiếm được tình cảm của người dân Kolkata. Bởi vì khi đấy người dân Kolkata thì nhìn thấy bác đã đi đôi dép sandal là bằng lốp xe, cực kỳ ấn tượng bởi vì những người dân rất là bình thường của Kolkata tại thời điểm đấy thì cũng sự thật mà họ thấy rằng là một cái vị lãnh tụ, một cái nhà lãnh đạo nhà nước của một quốc gia và sử dụng được một thứ rất là giản dị và đơn sơ như họ, nên họ hoàn toàn đã bị cảm động. Your Excellency, we love as much Vietnam as you do India. I know Vietnam and India are true friends. For years we have seen that you have stood by us on all the issues, national, international, every issues you have stood by us, and we highly value this sentiment and we reciprocate the same. With these words, I once again welcome you and your colleagues in this city, which has always remained friendly with Vietnam. Thank you. Một lần nữa xin được khẳng định là chúng tôi vô cùng yêu người Việt Nam và yêu những người bạn Việt Nam, và hai quốc gia của chúng ta có mối quan hệ bền chặt thì đã ủng hộ lẫn nhau trong những cái thời điểm và những vấn đề rất là khó khăn. Và một lần nữa thì tôi xin được chúc mừng và chào mừng đoàn của tỉnh Khánh Hòa đã tới thăm Việt Nam, đã tới thăm trụ sở của chúng tôi ngày hôm nay, và chúng tôi khẳng định rằng là mối quan hệ thân thiện và hữu hảo giữa hai chúng ta thì sẽ được giữ gìn và phát triển. Xin trân trọng cảm ơn. I would now request Gautam to say a few words, and then we will formally felicitate His Excellency. Tôi xin mời ông Gautam có một vài lời phát biểu. Good morning to everybody. His Excellency Li Hu, the chairman of permanent chairman of People's Committee of Khanh Hoa province, and the incoming delegation from Vietnam, my friends from ICC and the members of Indo-Vietnam solidarity. There are some people who even after their death is more eloquent and more influential in the society. That is Hitesh Sharmaji. I think it is because of him I am here, because he is the man who brought me here, and after that I became the integral part of this beautiful society. What I can say that he is a man very difficult to find in this world. I think what he practiced, what he thought in his life is rare, very rare in this world. And I always considered this place as a very sacred temple where the river Mekong and Ganga merge. What I can say that when I was in Minister of External Affairs, we always considered that Vietnam is one of the most trusted lieutenant of India. In all adverse situations, India and Vietnam, they have demonstrated strong friendship and the mutual respect, love and sentiment that we share both the countries is very, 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 very important. And particularly the people of Bengal, the people of Calcutta, they have a tremendous love for the people of Vietnam. And what I can say that whenever I come here and meet the Vietnamese people, they also show their kind of love and emotion for the people of Calcutta. When I came here at least so many times and met the Vietnamese delegation. And since he is not here, but I think we should all try to carry forward his legacy, a legacy of love, respect for humanity, dignity for everybody, transcending all barriers of caste, creed, religion, and to become a true human. That is the philosophy he taught to everybody. Once again, I welcome you to this day, because as you know that India has become the world's fifth richest GDP country in terms of GDP, and Vietnam has also shown tremendous progress in the last
15-20 years, whether it is in mobile, electronics, IT and other things. And the balance of trade is also unfavorable little bit in Vietnam because $15 billion would have the trade commerce, which is in favor of almost $8 billion in favor of Vietnam and 7 for India. So it is a kind of win-win situation both of us. And India also wants to export a lot of things to Vietnam, particularly in the field of pharmaceutical and IT. And India has a lot of big companies present in Vietnam like ACL, Tata and other things. And also Vietnam is also importing a lot of things from India other than medicine and other things. And also Vietnam is also exporting a lot of things to India, like particularly fishery, marine and mobile phone parts. So I think that is a kind of trade balance between us. I think with the coming year, definitely trade and commerce will definitely enhance for the mutual benefit, for the benefit of the people of both the countries. And I wish all the success for the incoming delegation. And I think this kind of regular exchange of delegation is very important to enhance the relation between two countries. Thank you. Thank you, sir. Come now to present this period and felicitate. Xin mời ông có CANDID làm lễ chào mừng với trưởng đoàn ạ. Đây là chiếc khăn mang 30 trao cho quốc kỳ hội nghị ạ. Small token from our society to His Excellency. It contains a few books written by Sarani. Besides small souvenir of that is when Lord Ganesha we call him Lord of Welfare, so that we are Chúng tôi xin được trao món quà kỷ niệm đối với đoàn. Ở trong này thì là có những cái một vài cuốn sách do cụ Jita Samma đã viết. Trong đó thì cũng có một cái vật dụng lưu niệm là tượng của thần Ganesh, là vị thần cho sự thịnh vượng của Ấn Độ. kind of friendship on the hand of His Excellency. Thank you very much. Và tôi xin mời chủ tịch. Và artist thì sẽ đeo chiếc vòng tay để hiện cái tình đoàn kết của Bengal và Việt Nam. हाँ है आपू जी Secretary General. This is a friendship band. We became friends. उधर भी ना It was like down, full leg, Nam ở Việt Nam rồi nha, học nước ngoại giao, chị nói tiếng Việt được I learned it since last 4 months. xin cảm ơn Không có gì. So we have already filled up with presenting Uttariya and Rakhi. Now it's time to listen to our chief guest of this occasion, Mr. Hoang. I request him to address this gathering. Vừa xong thì chúng ta đã hoàn thành cái phần nghi lễ chào mừng và bây giờ xin mời ngài phó chủ tịch Hoang sẽ có vài lời phát biểu. Good morning. Kính thưa ngài Prem Kapoor, Phó Chủ tịch Ủy ban đoàn kết Ấn Độ Việt Nam, Ủy ban Tây Bengal.
Kính thưa ngài Gantade, người bảo hộ Ủy ban đoàn kết Ấn Độ Việt Nam và tại Bengal. Kính thưa các vị lãnh đạo, các đồng chí thành viên của Ủy ban đoàn kết Ấn Độ Việt Nam và tại Bengal. Kính thưa các vị đại diện ICC. Kính thưa quý đại biểu tham dự chương trình ngày hôm nay. Dear Mr. Prabhu, Vice President of IBSC, and Mr. Gautam Dey, the patron of IBSC, all of the Indian friends and comrades, and also representative from ICCs. Lần đầu tiên, thay mặt lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa và đoàn công tác của tỉnh Khánh Hòa, tôi chân thành cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu, ấm áp, chân tình của Ủy ban đoàn kết Ấn Độ Việt Nam bang Tây Bengal. Cảm ơn tình cảm đặc biệt của các thành viên, các đồng chí Ủy ban với Việt Nam, sự đóng góp không ngừng của Ủy ban với quan hệ ngoại giao nhân dân hai nước. On the behalf of the delegation, I would like to express my sincere thanks for your warm hospitality, your special sentiments, and also your contribution to the development of the friendship between the two countries. Tôi trân trọng gửi đến ngài Phó Chủ tịch Prem Kapoor và các vị lãnh đạo của Ủy ban đoàn kết Ấn Độ Việt Nam bang Tây Bengal và toàn thể quý đại biểu lời chúc mừng tốt đẹp nhất. I would like to share my best wishes to Mr. Prem Kapoor, the Vice President, and all the member of IBSC. Sau đây tôi xin thông tin đến Ủy ban đoàn kết Ấn Độ Việt Nam bang Tây Bengal những nội dung trong lĩnh vực hợp tác ngoại giao giữa Việt Nam và Ấn Độ. So I would like to share with you some information and some updates on the relationship between our two countries. Như là quan hệ của Việt Nam, Khánh Hòa với bang Tây Bengal. Especially the relationship between Khanh Hoa province and India. Về tình hình hợp tác giữa tỉnh Khánh Hòa với Ấn Độ trong thời gian qua, mối quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Ấn Độ với Khánh Hòa nói riêng và Việt Nam nói chung ngày càng được củng cố và tăng cường thông qua các hoạt động trao đổi đoàn. By exchanging the delegations from both sides, Khanh Hoa province has been actively involved with the cooperation with India. Từ năm 2011 đến nay, các cơ quan, đơn vị, cơ quan đại diện của Ấn Độ tại Việt Nam thường xuyên tổ chức các đoàn đến thăm và làm việc tại tỉnh Khánh Hòa. We regularly receive Indian delegations from India to Khanh Hoa province since 2011. Đáng chú ý là trong năm 2019, từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 16 tháng 8, đoàn đại biểu Ấn Độ tham dự Liên hoan hữu nghị nhân dân Việt Nam Ấn Độ lần thứ 10 do ngài Lalit, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Ấn Độ, Tổng thư ký Tổ chức Hòa bình và đoàn kết toàn Ấn làm trưởng đoàn, cùng với đoàn nghệ sĩ đến biểu diễn ở tỉnh Khánh Hòa trong khuôn khổ Liên hoan hữu nghị nhân dân Việt Nam Ấn Độ lần thứ 10. Especially in 2019, in August, we have received a delegation from India who come to take part in the festival of friendship organizations between Vietnam and India. And we have received Mr. Palab Sengupta, the representative from CPI, and also the General Secretary of the AIPSO. Năm 2021, Đại sứ quán Ấn Độ tại Việt Nam đã tài trợ 50.000 USD cho dự án xây dựng phòng học trường mầm non Vạn Thạnh tại thôn Đầm Muông, xã Vạn Thạnh, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, Việt Nam. In 2021, the province has received the contributions and support from Indian embassy in Vietnam. The support is about $50,000 to develop the school and classroom in our province. Năm 2022 có ý nghĩa quan trọng trong quan hệ Việt Nam-Ấn Độ khi hai nước kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao năm 1972 năm 2022. We are very honored to visit India in 2022, the year
when we celebrate the 50 years anniversary of the diplomatic establishment between the two countries. Về hợp tác giữa Khánh Hòa với Ấn Độ, triển khai kế hoạch của Ủy ban nhân tỉnh Khánh Hòa vào ngày 23 tháng 7 năm 2021, việc triển khai thực hiện các hoạt động xúc tiến hợp tác giữa tỉnh Khánh Hòa với các đối tác Ấn Độ giai đoạn 2021-2025 và việc triển khai kế hoạch hợp tác với Ấn Độ năm 2022. Trong 6 tháng đầu năm 2022, mối quan hệ hợp tác giữa Khánh Hòa với Ấn Độ được thúc đẩy rất mạnh mẽ thông qua các hoạt động gặp gỡ trực tiếp, trao đổi thường xuyên giữa đại sứ, tổng lãnh sự Ấn Độ ở thành phố Hồ Chí Minh với lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa, các sự kiện như buổi xã giao trao đổi giữa đại sứ Ấn Độ và chủ tịch Ủy ban tỉnh, 3 hội nghị, hội thảo về xúc tiến du lịch, thương mại, hợp tác về văn hóa và du lịch, tâm linh giữa Khánh Hòa với Ấn Độ. Và với trong tháng 5 và tháng 6, sự kiện đồng diễn yoga nhân kỷ niệm quốc tế yoga. Phía Ấn Độ tham gia gian hàng ẩm thực tại Liên hoan du lịch biển Nha Trang trong tháng 6 năm 2022. So basically, I want to share with you that for the vision of 2021 and to 2025, we have as a strategy and we have a plan to increase the collaboration between Khanh Hoa province and India. And I want to share with you that in the first 6 months of 2022, we have actively in exchange with the ambassador and also the general consulate in Ho Chi Minh City to organize different meetings, and also we have host 3 conference and interaction between India and Vietnam. We also have received a delegation from India to Khanh Hoa province, and we observed the Yoga Day in Khanh Hoa. We also have received a delegation of India coming to join our Sea Festival. Hội thảo xúc tiến du lịch Ấn Độ và các tỉnh Nam Trung Bộ, Khánh Hòa, Bình Định, Phú Yên, Ninh Thuận, Bình Thuận. 10 đồng farm trip gồm hàng chục doanh nghiệp du lịch lữ hành Ấn Độ sang khảo sát du lịch Khánh Hòa, sự kiện lễ hội văn hóa Namaste Việt Nam, kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Ấn Độ. Recently, right before this visit, we also have hosted the Namaste Vietnam, a festival where Indian people and Vietnamese people celebrate the 50 years anniversary. And we also host a farm trip delegation from India to Vietnam, which consists of 50 delegates. And we also have host a tourism promotion event to promote different provinces in South Vietnam to India partners. Tôi trân trọng cảm ơn bài phát biểu ý nghĩa thật sâu sắc của ngài Prem Kapoor, Phó Chủ tịch Ủy ban Đoàn kết Ấn Độ Việt Nam bang tại Bengal. Thank you, Mr. Prem Kapoor, for your sharing from your heart. We are very touched by your speech. Ngài Phó Chủ tịch đã ôn lại truyền thống lịch sử hào hùng, mối quan hệ ngoại giao tốt đẹp giữa Việt Nam Ấn Độ Việt Nam. Thank you for reminding us about the long histories of our relationship as well as the friendly diplomatic relation between the two countries. Đoàn công tác từ Khánh Hòa rất xúc động cùng với các thành viên, các đồng chí trong Ủy ban Đoàn kết Ấn Độ Việt Nam đã dâng hương, dâng hoa tưởng nhớ công ơn đời biển Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại. We are also moved by your support, not only to our delegation but also to your affection to our last President Ho Chi Minh. Và ngài Chủ tịch cũng đã nối lên quá trình truyền thống lâu đời của tốt đẹp của Ủy ban Đoàn kết Ấn Độ Việt Nam và được giữ gìn và phát huy trong suốt thời gian qua. We are also impressed by the long contribution of the committee to the people-to-people relation between Vietnam and India. Trong giờ phút mà này chúng ta nhớ đến cố chủ tịch Ủy ban ông Gites Sama, người đã đóng góp lớn và nỗ lực bền bỉ và đóng góp to lớn vun đắp tình đoàn kết hữu nghị giữa Ấn Độ và Việt Nam.
I would like also to ask my delegates to spend this moment to remember about the contribution of Peter Jitesh Sharma. Kính thưa ngài Phó Chủ tịch President Khanh Hoa và quý lãnh đạo, các đồng chí trong thành viên Ủy ban đoàn kết Indo-Vietnam bang tại Bengal, kính thưa toàn thể quý đại biểu. Dear Mr. President Khanh Hoa and all the delegates. Dự kiến trong những tháng cuối năm 2022, hai bên tiếp tục có nhiều sự kiện hợp tác quan trọng như tổ chức hội thảo về xúc tiến hợp tác, chia sẻ giải pháp, kinh nghiệm về chuyển đổi số và xây dựng đô thị thông minh với Ấn Độ năm 2022, các hoạt động trao đổi chuyên môn hợp tác về giáo dục, đại học, y tế, các lĩnh vực. In the last 6 months of 2022, we also have the plan to have more interaction and conference on digital transformation and also smart city building with Indian partners. And we also want to have more and more exchange in education, especially at a higher education level as well as in the healthcare sector. Một trong những hợp tác quan trọng đó là về kinh tế, thương mại, du lịch, xuất nhập khẩu giữa hai bên. And of course, we also will continue and try our best to promote for the economic relations as well as the tourism development between the two sides. Trong buổi làm việc ngày hôm nay, thay mặt lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa và đoàn công tác tỉnh Khánh Hòa, tôi đề xuất kiến nghị với Ủy ban đoàn kết Indo-Vietnam bang Tây Bengal một số nội dung như sau. I would like on this occasion to propose and also to ask a favor from the committee. Đề nghị Ủy ban tiếp tục các hoạt động văn hóa, giáo dục, góp phần thúc đẩy giao lưu nhân dân, bồi dưỡng lý tưởng, tinh thần hữu nghị cho thế hệ trẻ. So first of all, I would like to encourage and also to show my wish that the committee will continue to contribute to the cultural and education exchange between Vietnam and India, and also to support for the people-to-people relations. We also want that the committee can encourage more and more young people to have the interest in bilateral relations between Vietnam and India, and also to join the committee. Và tôi cũng mong muốn Ủy ban đoàn kết Indo-Vietnam bang Tây Bengal hỗ trợ trong thời gian tới về quảng bá điểm đến, kết nối văn hóa, du lịch đã đến Khánh Hòa, Việt Nam và giao thương giữa hai bên. Specifically for Khánh Hoa province, we also want to ask the whole committee and committee members to support us in promote for Khánh Hoa tourism and also the business between Khánh Hoa and Kolkata specifically và in the near future. Ủng hộ cho việc là đường bay thẳng trực tiếp từ Cam Ranh Khánh Hòa đến Kolkata, Calcutta và Calcutta đến với Khánh Hòa. You know, the delegation is also trying to establish the direct link from Kolkata to Khánh Hoa province. So we ask for your support so that we can make it to become reality in the near future. Và cũng như là một số các cái quảng bá, giới thiệu sản phẩm của các đơn vị doanh nghiệp trong chuyến công tác lần này, như là yến xào, như là may mặc, như là các cái thành viên của hợp tác về công nghiệp và về đầu tư, về du lịch, liên kết của du lịch giữa hai bên. We also want your support and your help in spread the information about the specialties of Khánh Hoa province, which we introduced to India during this visit. Và để giữ vững và phát huy được truyền thống đoàn kết hữu nghị và tình cảm gắn bó phát triển bền vững trong tương lai giữa Khánh Hòa Việt Nam với bang Tây Bengal là Ấn Độ, thì tôi
lãnh đạo chính quyền tỉnh Khánh Hòa mong muốn rằng là sẽ có cái học bổng cho các sinh viên của trong ủy ban đoàn kết của Ấn Độ Việt Nam và giới thiệu 5 suất học bổng đến với nội dung này để cho là chúng ta có những sinh viên tiếp tục được là học tiếng Việt và học ở đại học ở Việt Nam. Tôi rất là mong muốn để đó là một cái giữ được cái truyền thống đoàn kết hữu nghị và phát triển bền vững trong tương lai. So basically, I also want to share with you the initiative from Khanh Hoa province regarding to the education sector. We would like to offer 5 scholarships for the children or for the young members of the committee to come to Khanh Hoa province to study, not only to study Vietnamese language, but also to pursue their higher education in Vietnam, so that we can consolidate and we can develop the friendly relationship between the committee and Khanh Hoa province. Và tôi cũng có đề xuất với ngài phó chủ tịch President là quý ngài, các đồng chí trong ủy ban đó, là trong thời gian tới những sự kiện là quan trọng và ý nghĩa giữa Việt Nam Ấn Độ Việt Nam, những sự kiện mà trọng đại của hai đất nước và của hai tỉnh của Khánh Hòa và bang Tây Bengal, thì chúng ta nên tổ chức những hàng năm có một sự kiện trực tuyến giữa hai bên để có một sự là quan hệ liên tục bền vững. Ở trong hàng năm chúng ta đều có một sự kiện. So basically, we also want to propose that on a yearly basis, we will organize one online meeting between the committee and Khanh Hoa province, so that we can keep in check the cooperation of development of the year. Ủy ban tỉnh Khánh Hòa, như Sở Nội vụ và Liên hiệp tổ chức hữu nghị của tỉnh Khánh Hòa sẽ thực hiện trong những cái tổ chức cái nội dung này để mình hình thức trực tuyến để nó đảm bảo là không phải là tốn thời gian và công sức của các đồng chí. So basically, the Foreign Affairs Department of Khanh Hoa province will be the contact point to organize the online meeting, so that we can keep updates. Và hôm nay nhân chuyến thăm thật ý nghĩa sâu sắc với một tình cảm thật sâu sắc và chân thành, tình đoàn kết hữu nghị giữa Ấn Độ, Việt Nam Ấn Độ, giữa Tây Bengal với Khánh Hòa. Tôi trân trọng cảm ơn và kính chúc ngài President Ho, Phó Chủ tịch Ủy ban đoàn kết Ấn Độ Việt Nam, ngài Gantade, người bảo hộ Ủy ban đoàn kết, và toàn thể các thành viên lãnh đạo, các đồng chí trong Ủy ban đoàn kết Ấn Độ Việt Nam, bang Tây Bengal, các vị lãnh đạo của ICC và toàn thể buổi đại biểu hôm nay thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Thank you very much. I also want to share that during this meaningful visit, we has had the first-hand experience of your affection and also the collaboration and also the friendly atmosphere of West Bengal for Vietnam. And on this occasion, we would like to share my best wishes to you all, especially the Indian friends and comrades. Good health, success, and happiness. Thank you very much. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Nhân đây, trong buổi làm việc thật ý nghĩa và tình đoàn kết hữu nghị giữa Việt Nam, Ấn Độ và Khánh Hòa, Tây Bengal, tôi trân trọng kính gửi đến quà lưu niệm để bày tỏ sự kính trọng đến ngài Phó Chủ tịch Ủy ban đoàn kết. Would you like to present some token for the committee? Xin gửi đến ngài Phó Chủ tịch bức tranh của thành phố Nha Trang City, Khánh Hòa Province, Việt Nam. This one is a skyline landscape of Khanh Hoa province. Và chúc cho sự hợp tác giữa Khánh Hòa và bang Tây Bengal, Ủy ban đoàn kết Ấn Độ Việt Nam, Tây Bengal là có những thành tựu mới trong thời gian tới.
I hope that the relationship between the committee and Khanh Hoa province will go to a new level in the near future. Yes. Thank you, sir. Thank you, sir. Index. Chúc mừng đoàn kết hữu nghị Ấn Độ Việt Nam, Việt Nam Ấn Độ, bàn tay Bengal. For the friendship between the West Bengal and Vietnam. Thank you very much. Thank you very much. Thank you, sir. Cái này học gửi cho ngài pháp luật hả? Còn viết đó. Xin gửi đến ngài pháp luật. Đây là tâm hương của Khánh Hoa Việt Nam. We want to present the Agamut incense, a specialty from Khanh Hoa province. Cái câu hỏi nào đó thì đến ngài có lần tiếp tục. Đây là yến sao đặc sản của Khánh Hoa hàng đầu thế giới. Thế giới. So we want Gửi đến ngài quốc tịch thể hiện sự kính trọng đến ngài. So we want to present to the committee the bird nest, also another specialty from Khanh Hoa province, which is used normally in the past only used for the royal family. Yeah. Xin gửi đến ngài và thể hiện sự kính trọng đến ngài. Chúc cho sự đoàn kết hữu nghị giữa chúng ta. We also would like to felicitate all the delegation. The committee will be encouraged. Thank you very much. Yeah. Đây tình cờ gửi cho anh đi. Hành thảo nữa. Say a few things after listening to the address of Mr. Hoang. I would say definitely Khanh Hoa is a very beautiful province, and I would also like to suggest a few things. You know, recently one billionaire, Indian billionaire, he went to Vietnam for tourist, arranging marriage there. So they spent a lot of money. We in fact, when we talk about Vietnam, we only know about Hanoi and Ho Chi Minh City, and then a few people also know about Da Nang. Khanh Hoa is a very beautiful province, but people don't know about it. So we need to make an advertisement, and people to know, people of Calcutta and people of Khanh Hoa should know that yes, Calcutta is a place from where they can go to Bodh Gaya. It's very near, and people of Calcutta should also know that Khanh Hoa is a very beautiful place. In fact, Bollywood movie producers, they can go there to shoot their movies. It will be very less expensive in comparison to Western countries. Tôi muốn chia sẻ một số những cái phản hồi như sau từ đại diện phía ủy ban. Tôi thì bản thân tôi đã có những cái trải nghiệm cá nhân về tại tỉnh Khánh Hòa rất là xinh đẹp, và tôi được biết là gần đây thì những cái đám cưới Ấn Độ thì đã được tổ chức và khuyến khích và đưa vào Việt Nam tổ chức. Tuy nhiên thì phần đa người dân Ấn Độ thì mới chỉ biết đến Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, và một nhóm nhỏ thì biết đến Đà Nẵng. Mọi người thì chưa biết được đến Khánh Hòa nhiều, thế nên là tôi mong muốn rằng là trong thời gian tới thì chúng ta có những cái chương trình quảng bá để làm sao người dân hai bên đều biết về điểm đến của nhau. Đối với người dân Ấn Độ thì họ biết về Khánh Hòa giống như là một điểm đến đám cưới cực kỳ xinh đẹp, và cũng là một cái cơ hội, một cái địa điểm rất là phù hợp cho các nhà làm phim quay phim với giá thành và chi phí thấp. Ngoài ra thì chúng tôi cũng mong muốn rằng là tỉnh Khánh Hòa sẽ hỗ trợ thông tin để cho người dân Việt Nam biết đến Kolkata là một cái địa điểm đến hoàn toàn rất là dễ tiếp cận để có thể đi thăm Bodh Gaya. So we have resources. We need to exploit our resources. Our solidarity, Indo-Vietnam solidarity, is now the need of the hour because of the aggressive nature of China. We need to strong together. We need to be together. And Khanh Hoa should also take initiative. We would, from our side, from our committee side, would advertise the Khanh Hoa province and its resources. Like yesterday I came to know about the bird's nest water. I had no idea that there could be such kind of mineral water having all the minerals. So that thing should reach to the people so that that could be used in our life. And about certain other things like
Mr. Hoang said about giving 5 scholarships. We heartily welcome that. In fact, I was there teaching English for 2 years in Tola Zangmi and Hoc Minh Ngoại giao. Thank you. I would also like some other youth to go there and learn Vietnamese, because you could see the problem of communication is the biggest problem right now. So we need to overcome that. We would try from our side to send some young students to learn Vietnamese and for higher studies also. And you already know that our organization is a non-government organization. We don't accept any resources or any kind of support from government. Whatever we do from our own pocket. So to exchange the youth, we would like that you also should send some delegation. We also would send some delegation. We in fact could arrange a very family atmosphere for a person to stay here for a few days and to learn this culture. We can provide that. And for delegation, we can provide local hospitality. That's in that our pocket shows only this much of thing we can do. Of course, we are ready for exchange of delegation and exchange of youth. In fact, exchange of women delegation would be more powerful. I have seen how independent Vietnamese women are. So they would in fact motivate Indian women to come to the front. Of course, Indian women are more modern and educated, but they need to be more comparatively in the same place with men. Tôi muốn chia sẻ một số những cái ý tưởng về việc hợp tác như sau. Tôi nghĩ rằng là đây là một cái thời điểm cực quan trọng khi mà chúng ta một lần nữa sẽ cần phải, Việt Nam và Ấn Độ cần phải đứng bên nhau và cần phải ủng hộ lẫn nhau, nhất là dưới sức ép của Trung Quốc. Và chúng tôi cũng mong muốn rằng với cái chuyến đi lần này của đoàn Khánh Hoa thì chúng tôi cũng nhận ra rằng là còn có quá nhiều tiềm năng mà chúng ta cần bỏ lỡ, chúng ta đã bỏ lỡ và chúng ta đã chưa khai thác triệt để những cái nguồn lực của hai bên. Ví dụ như là cái sản phẩm về nước Yến của chúng ta đây hôm qua mới là lần đầu tiên mà tôi có những cái trải nghiệm về sản phẩm này, và tôi nghĩ rằng là với những cái sản phẩm đầy tiềm năng như thế này thì hoàn toàn có thể quảng bá và chúng tôi có thể tham gia cùng với cả cái việc hỗ trợ quảng bá sản phẩm của các sản vật của Khánh Hoa tại Ấn Độ. Chúng tôi cũng cho rằng cái việc mà tỉnh Khánh Hòa trao học bổng cho các sinh viên Ấn Độ từ khu vực Tây Bengal và là thành viên của ủy ban là một điều vô cùng quan trọng, bởi vì chúng ta có thể thấy rằng là đối với giới trẻ lúc này thì dường như cái rào cản ngôn ngữ là cái vấn đề mà cản trở cái việc hợp tác giữa hai bên. Và chúng tôi cũng muốn chia sẻ rằng là tổ chức của chúng tôi là một tổ chức phi chính phủ, không nhận bất cứ một khoản hỗ trợ nào từ chính phủ Ấn Độ cả. Tất cả những hoạt động đều là xuất phát từ tự nguyện và chúng tôi sử dụng chính những cái nguồn lực tài chính của bản thân chúng tôi để xây dựng những các hoạt động này. Và bởi vậy nên chúng tôi cũng đề xuất là tỉnh có thể xem xét về việc gửi đoàn, trao đổi đoàn giữa hai bên, trao đổi đoàn thanh niên và trao đổi đoàn phụ nữ. Đối với trao đổi đoàn thanh niên thì chúng tôi hoàn toàn có thể hỗ trợ khi mà các bạn thanh niên Việt Nam sang đây ở và tìm hiểu về văn hóa tại bang Tây Bengal này trong một khoảng thời gian ngắn. Và một bạn chúng tôi cũng mong muốn được gửi đoàn thanh niên sang Việt Nam, sang tỉnh Khánh Hòa để trao đổi. Ngoài ra thì đối với phụ nữ thì chúng tôi cũng cho rằng là đây là một cái yếu tố cực kỳ quan trọng, bởi vì chúng tôi đã được chứng kiến những cái tấm gương anh hùng và cái sự phát triển tích cực trong vai trò của người phụ nữ Việt Nam trong xã hội. Và dù là Ấn Độ đã có đối với vai trò của phụ nữ thì mặc dù là trong xã hội Ấn Độ đã có những cái bước tiến, tuy nhiên thì có lẽ là vẫn còn rất nhiều điều để Ấn Độ cần phải học hỏi và phụ nữ cần phải được phụ nữ Ấn Độ sẽ còn có nhiều bài học để học tập từ phụ nữ Việt Nam, đặc biệt là trong cái việc đi ra ngoài xã hội, tương tác nhiều hơn với xã hội và đóng một cái vai trò tích cực và chủ động hơn trong xã hội. And all the business people from Vietnam are here. I have one more suggestion, like we are boycotting China but not fully. So China, we in fact used to buy some small handicrafts like toys, like candles from China. Vietnam can take that place. The very day-to-day useful things, if we are available by Vietnam, we will replace from China to Vietnam. Obviously, our friends, we are friends from more than 2,000 years. So it will be better if Vietnam takes that place. Tôi muốn chia sẻ rằng là trong thời gian qua thì Ấn Độ cũng đã nhập rất nhiều những cái sản phẩm từ Trung Quốc, ví dụ như là những cái sản phẩm thủ công hoặc là đồ chơi. Chúng tôi mong rằng là với những cái tình hình mới như này thì chúng tôi có thể tìm kiếm các bạn đối tác từ Việt Nam để nhập các sản phẩm này, bởi vì cái mối quan hệ hợp tác hữu nghị của chúng ta đã rất tốt đẹp rồi, thì tại sao chúng ta không thể nó phát triển kinh tế thương mại.
And it is a very welcoming suggestion to have one online meeting in a year so that we could be updated with our resources, with our facilities, and could act accordingly. I heartily thank you, Mr. Nehru, Hoang, and we would obviously be in constant touch with you, and we will try to reinforce that relationship with Central Vietnam, and we'll work jointly a lot of work. Và tôi cũng rất là chào mừng ý tưởng về buổi gặp mặt hàng năm giữa Khanh Hoa và Ủy ban để có thể triển khai các công việc hợp tác và cũng có thể để xúc tiến cái mối quan hệ giữa hai bên một cách mạnh mẽ hơn trong thời gian tới. Thank you very much. Thank you. Thank you. And I now request, we have two beautiful singers, Sudipta and Anindita. They are going to sing for us. And I would request them to sing for folk songs. My thanks to all of you for taking the time out from your heavy schedule and making this morning wonderful with your glorious presence. Okay? And well, today we are going to present a song, folk song. Folk song of Bengal. This is called Jhumur. Jhumur. Jhumur is the instrument, but Pindare pola serbon, polabo polabo mon. Pindare pola serbon, polabo mon. Ninti idure dhole kate. Ninti idure dhole kate. E kate hai patare pirite phul phute. Pindare pola serbon, polabo mon. Pinare pola serbon, polabo mon. Ninti idure dhole kate. E kate hai patare pirite phul phute. আমার বধূ রাইতে কানা বাড়ির পথে আনা গোনা আমার বধূ রাইতে কানা বাড়ির পথে আনা গোনা ইনসারাই উঠে ধান কোটে ইনসারাই উঠে ধান কোটে হে কোটে হে বতরে পিরিতে ফুল ফুটে পিনারে পলাশের মন পলাবো মন Ninti idure dhole kate, e kate hai patare pirite phul phute. Alta sindure ranga biha chere korbo sanga. He alta sindure ranga biha chere korbo sanga. Bouta ki na khate. Dekhi bouta khate ki na khate. He kate hai patare pirite phul phute. Pindare pola serbon, polabo mon. Pindare pola serbon, polabo mon. Ninti idure dhole kate, he kate hai patare pirite phul phute. Alta sindure ranga biha chere korbo sanga. Hey alta sindure ranga biha chere korbo sanga. Dekhi bouta khate ki na khate. Dekhi bouta khate ki na khate. He khate hai patare pirite phul phute. Pinare pola serbon, polabo mon. Pinare pola serbon, polabo mon. Ninti idure dhole kate, he kate hai patare pirite phul phute. Patare pirite phul phute. Sunile bote chura dehe kise bhairav chura. Sunile bote chura dehe kise bhairav chura. Krishna go chula parer khate. Krishna go chula parer khate. E khate hai patare pirite phul phute. Pinare pola serbon, polabo mon. Pinare pola serbon, polabo mon. Ninti idure dhole kate, he kate hai patare pirite phul phute. He kate hai patare pirite
खाते हैं वो तो रिपीटे फूल फूटे खाते हैं वो तो रिपीटे फूल फूटे ये कहते Thank you very much. The head of our cultural wings, thank you very much. I wish we could have more time to listen to both of you more, but we have some other appointments Yes, also. thank you very much. Now I would like to request Mr. Amitabh Chakraborty to propose a vote of thanks, also to share his own points if he could have any. I welcome you all. Friends, in fact, the friendship between our two great countries is centuries old. It is almost 2000 years back. The Pastons belong to Cham dynasty, our own people of Champanagari. Some of their descendants, they had gone to sail for Vietnam and they settled in the central Vietnam near Da Nang. During my visit to Da Nang, I have visited Vietnam thrice. I have seen the ruins of that Cham dynasty. And subsequently, those people, they intermingled with Vietnamese people. In fact, one of their descendants I met, his name is Indrasara. Indra means Indra, our Indra. A very kind gentleman. Poet also. He also visited Kolkata in our office also. So we have a very long relationship, friendship, which is eternal. And we hope, on behalf of Indo-Vietnam Solidarity Committee and People's Wish between these two countries, that this bond of friendship will further in the years to come. With this, once again, I thank you all. Tôi trong bài phát biểu cảm ơn của mình thì tôi cũng muốn nhắc lại rằng là mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước chúng ta chỉ là có quyết định.